Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu đồng thời nhà cũng đầy đủ nguyên liệu, vì vậy Diễm làm liền món khúc bạch sầu riêng này. Khúc bạch thì mình làm bằng gelatin, nhưng công thức hôm nay Diễm chia sẻ mình làm bằng bột rau câu và Diễm thấy ngon hơn rất là nhiều. Nó không có bị ngán, tại vì rau câu vừa có độ dai, giòn, dẻo và ăn rất là trong. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món khúc bạch sầu riêng này với Diễm nha. Đầu tiên Diễm đi chia sẻ về khuôn thì Diễm dùng những cái khuôn nhỏ này. Nếu mà mình có khuôn to hơn mình dùng cũng được. Cái này thì nếu mà mình đãi tiệc thì rất là tiện, tại vì giống như mình chia thành từng phần thì công thức hôm nay mình cần 25 cái ly nhỏ, mỗi ly cái dung tích của nó là 50 ml. Khúc bạch sầu riêng thì không thể nào thiếu sầu riêng được. Sầu riêng ở bên Na Uy thì mình mua dễ nhất là cái loại đông đá này. Và công thức hôm nay mình cần 400g thì mình mua một cái hộp như vậy là vừa đủ. Sầu riêng thì Diễm để tan đá trong ngăn mát tủ lạnh. Sau khi tan rồi thì bây giờ mình sẽ dầm ra ha. Mình dầm cho sầu riêng nó nhuyễn như vậy, để tí xíu nữa mình chia vào trong cái ly khúc bạch nó được dễ dàng hơn. Như Diễm nói ở đầu video thì công thức hôm nay mình sẽ dùng bột rau câu, và Diễm thấy mình dùng bột rau câu dẻo ngon hơn. Còn nếu mà mình không có bột rau câu dẻo mình cũng có thể dùng rau câu giòn. Mình cần 150g cho tới 200g đường. Nếu mà mình ăn lạc thì mình cho 150g. Hôm nay Diễm dùng 150g. Bột rau câu thì Diễm thử 2 lần. Diễm thấy mình dùng 3g, tức là 1 muỗng cà phê thì cái khúc bạch này khi mà mình làm xong nó có cái độ mềm nhưng mà vẫn dai, giòn nhẹ, rất là ngon. Mình cho bột rau câu vào đường và mình khuấy cho bột rau câu này nó đều, để khi mà mình cho vào trong nước sôi cái bột rau câu nó tan dễ dàng, nó không có bị vón cục trở lại. Để tạo độ béo cho khúc bạch thì mình cần sữa tươi. Ở đây là 350 ml. Và tiếp theo thì mình có kem tươi. Kem tươi thì mình cần 50 ml. Còn nếu mà mình không có kem tươi mình có thể thay bằng whipping cream hoặc là kem béo thực vật cũng được. Còn không ấy thì mình dùng sữa tươi luôn, nhưng mà có tí xíu kem tươi nó sẽ béo hơn. Và Diễm có thêm ở đây là 5g bột năng. Tại vì mình dùng rau câu dẻo thì nó rất là dễ ra nước, và Diễm thấy mình cho tí xíu bột năng vào thì cái rau câu nó không có bị ra nước nữa. Mình cho bột năng này vào trong sữa tươi và mình khuấy cho thiệt là đều nha. Mình khuấy xong rồi thì mình để sang một bên. Bây giờ mình đi nấu rau câu. Lấy một cái nồi to chút nè, Diễm cho vào đây 400ml nước. Mình cho thêm tí xíu muối 1g là 1/5 muỗng cà phê cho cái vị nó đậm đà. Rồi bây giờ mình bắt cái nồi này lên bếp, mình bật lửa lớn và mình nấu cho nước sôi lên. Mình khuấy nhẹ cho muối tan. Mình đợi cho nước sôi bùng lên. Mình khuấy theo một chiều. Và mình từ từ mình cho đường và bột rau câu vào. Vừa cho mình khuấy thiệt là nhanh tay để cho bột rau câu nó tan. Lúc này mình cũng giữ cái lửa lớn nha. Và mình đợi, mình thấy bắt đầu cái hỗn hợp nước này nó sôi lên thì mình hạ xuống cái lửa trung bình hoặc là lửa nhỏ. Mình giữ làm sao cho cái nồi rau câu này nó sẽ sôi nhẹ ha, tức là nó không có sôi bùng lên nhưng mà nó sôi sủi tăm. Như vậy. Và mình nấu ở cái lửa nhỏ này trong thời gian là 5 phút để cho rau câu nó chín kỹ, nó tan hoàn toàn thì nó không có bị ra nước. Thỉnh thoảng mình tới mình khuấy đều lên tí xíu nha. Nếu mà mình không thích ăn mềm thì mình có thể tăng rau câu lên. Công thức này thì Diễm thấy làm rất là dễ. Lúc này là Diễm đã nấu được 5 phút rồi. Và mình lưu ý là mình không có để cho nó sôi nhiều quá thì nó sẽ mất nước, làm cho cái rau câu nó đặc hơn. Sữa và bột năng trước khi mà cho vào rau câu mình phải khuấy lên cho thiệt là đều, tại vì tinh bột nó rất là dễ bị lắng ở bên dưới. Khuấy đều rồi thì mình cũng khuấy cái rau câu thêm một chiều và từ từ mình cho cái sữa này vào. Vừa cho mình vừa khuấy. Và mình để cái lửa lớn nha. Nếu mà mình để cái lửa thấp quá thì lúc mà cho sữa lạnh thì sẽ làm rau câu nó đông lại. Nhưng mà không sao hết, mình cứ để cái lửa lớn, mình nấu cho rau câu nó sôi lên thì tự động nó sẽ tan ra. Và lưu ý mình khuấy đều, tại vì sữa nó dễ bị cháy ở bên dưới. Khi mà mình thấy sôi bùng lên thì mình nhắc cái nồi khỏi bếp liền nha, dễ bị trào và mình hạ xuống cái lửa nhỏ. Mình khuấy thêm vài vòng nữa khoảng 10 giây. Mình thấy hơi nước tỏa lên rất là nhiều. Như vậy là sữa và bột năng đã chín thì mình lấy 400ml nước cốt dừa. Mình cho vào. Diễm thì Diễm dùng coconut milk. Mình thích béo hơn thì mình dùng coconut cream ha.
Khi cho nước cốt dừa vào rồi thì mình cũng giữ lửa nhỏ hoặc là lửa trung bình, mình khuấy theo một chiều thiệt là đều để cho cái nước cốt dừa này nó hòa vào cái hỗn hợp rau câu và sữa. Và lúc mà mình thấy cái nước cốt dừa đã đều, cái hơi nước nó tỏa lên thiệt là nhiều. Lưu ý là cái hơi nước nó phải tỏa lên, như vậy cái hỗn hợp rau câu này nó mới nóng đủ thì nó sẽ không có bị ra nước khi mà mình để nguội. Và mình cũng không để cho cái hỗn hợp này nó sôi, tại nó sôi sẽ làm giảm cái độ béo, đồng thời bột năng mà nếu mà sôi quá thì nó cũng biến tính, nó không còn giữ nước. Vì vậy sẽ làm rau câu khi mà mình để nguội nó bị tách nước. Nếu mà mình thấy có bọt thì mình dùng muỗng mình hớt bọt cho sạch, để khi mà mình cho vào trong khuôn thì cái khúc bạch nhìn nó sẽ mịn, nó đẹp hơn. Sau khi hớt bọt sạch rồi thì mình khuấy đều thêm một lần nữa khoảng 5 tới 10 giây. Và lưu ý là mình không được để cho cái hỗn hợp này nó sôi, nó chỉ tỏa hơi nước lên thôi. Tại vì nhiều em Diễm thấy làm bị tách béo là do mình để cho cái hỗn hợp này nó sôi kỹ quá. Rồi mình lấy kem tươi 50 ml và mình cho vào. Lưu ý là lúc mà cho kem tươi vào thì mình khuấy đều khoảng 10 giây là mình nhắc khỏi bếp, mình không có nấu lâu nha, nấu lâu thì nó sẽ bị tách béo. Nhắc khỏi bếp thì Diễm tiếp tục Diễm khuấy đều tí xíu nè. Lưu ý là khuấy đều, tại vì cái hỗn hợp này nó rất là dễ bị cháy ở bên dưới. Nếu mà có bọt thì mình hớt bọt cho sạch, sau đó mình sẽ cho liền vào khuôn nha. Tại vì nếu mà khí hậu mát, mình ở những nơi mát hoặc ở trong phòng máy lạnh thì cái rau câu này nó rất là dễ đặc, mà nó đặc thì mình khó chia ra từng cái khuôn hơn. Và sau khi chia xong rồi, mình đợi khoảng 3 cho tới 4 phút để cho rau câu nó săn lại tí xíu thì mình cho cái sầu riêng lên. Như vậy nó sẽ nằm lên trên, còn nếu mà mình muốn cho nó chìm xuống, nó nằm ngay giữa cũng được thì mình cho liền vào. Mình chia đều 400g sầu riêng này ra 25 cái ly khúc bạch này. Sau khi cho sầu riêng xong rồi thì bây giờ mình để cho nguội hoàn toàn, sau đó mình cất vào trong ngăn mát tủ lạnh nha. Ít nhất là 4 tiếng, và cái món này thì Diễm thấy mình ăn lạnh mới ngon, rất là hợp với lại những ngày nắng nóng. Cái này là Diễm đã để trong ngăn mát tủ lạnh được 4 tiếng rồi nè. Để Diễm múc thử cho mình xem. Mình sắn xuống thì mình sẽ thấy cái độ mềm, nhưng mà khi mình ăn nó có cái độ dai nhẹ, đồng thời Diễm rất là thích cái rau câu dẻo này ở chỗ nó rất là trong, ăn nó không có kiểu như gelatin, nó hơi bùi bùi dễ bị ngán. Múc ở đây thì khó thấy được cái độ mềm, vì vậy Diễm có đổ thử ra một cái khuôn silicon nhỏ này cho mình xem. Công thức này thì Diễm thấy rất là mềm, nhưng mà vẫn có độ dai giòn nè, và khi ăn không hề bị ngán, rất là giống như cái món chè Thái luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món khúc bạch này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.